Ở một nơi xa xăm về phía tây của tỉnh Tứ Xuyên, Trung Quốc, có một nơi được mệnh danh là vùng đất thuần khiết cuối cùng. Nơi mà ta có thể cảm nhận được sự bình yên sâu thẳm nhất của thiên nhiên và của con người. Nơi gặp nhau của ba ngọn núi thiêng đối với người Tạng. Nơi cây cỏ hoa lá nhảy múa cùng dòng suối trong veo. Nơi tụi mình đã có một mùa hè thật rực rỡ và khó quên. Nơi đó có tên là Đạo Thành, Á Đinh. Xin chào mọi người. Đây là chiếc vlog đầu tiên của tụi mình về hành trình khám phá Trung Quốc vừa rồi. Đạo Thành Á Đinh đã nằm trong travel list của tụi mình từ khá lâu rồi, và cuối cùng thì tụi mình cũng đã tới được đây. Để tới được Á Đinh, tụi mình đã phải bay 2 chặng và quá cảnh tại Thành Đô, thủ phủ của tỉnh Tứ Xuyên. Sichuan Airlines là hãng hàng không tụi mình đã chọn. Ưu điểm là giá không chỉ rẻ mà còn được hỗ trợ khách sạn quá cảnh miễn phí nữa. Thủ tục nhập cảnh tại sân bay Thành Đô khá đơn giản và nhanh chóng. Và ngay sau khi nhập cảnh xong, tụi mình di chuyển bằng tàu điện ngầm từ sân bay Thiên Phủ để tới khách sạn gần sân bay Song Lưu. Sáng ngày mai tụi mình sẽ bay tới Á Đinh từ sân bay Song Lưu. Thực sự bất ngờ vì khách sạn quá cảnh quá ư là xịn. Check-in khách sạn xong thì cũng khá là muộn rồi, nên tụi mình đi taxi ra phố đi bộ gần đó để ăn tối. Tụi mình search Baidu Maps và tìm được quán lẩu bò Quảng Đông này. Sáng hôm sau, khách sạn đón tụi mình ra sân bay Song Lưu để bắt chuyến bay đi Đạo Thành, Á Đinh. Sân bay Đạo Thành Á Đinh là sân bay dân dụng cao nhất thế giới, nằm trên độ cao 4.411 m so với mực nước biển. Từ sân bay về thị trấn Shangri-La nằm ngay cổng vào Á Đinh, mất tầm hơn 100 km, đi taxi mất tận 2 tiếng rưỡi lận. Mọi người có thể chọn đi xe buýt giá 85 tệ hoặc đi xe ghép taxi như tụi mình, giá sẽ là 400 tệ cho 4 người. Để làm quen với độ cao trước thì ngày đầu tụi mình chọn ở trong thị trấn Shangri-La. Chỗ ở là một homestay khá đơn giản. Thị trấn Shangri-La chỉ cách cổng vào khu bảo tồn Á Đinh 5 km thôi. Mọi người đừng nhầm với Shangri-La gần Lệ Giang nha. Thường thì thị trấn này là nơi nghỉ chân trước khi bắt đầu hành trình hiking tại Á Đinh. Bữa tối tại thị trấn, tụi mình không quên ăn thử đồ nướng và món lẩu nấm nổi tiếng của vùng này. Bảy giờ sáng hôm sau, anh tài xế taxi đã chờ ở cửa homestay để chở tụi mình tới cổng khu bảo tồn thiên nhiên Á Đinh. Giá là 10 tệ cho một người nha. Vào tới nơi mua vé, tụi mình mới được thông báo rằng Hồ Sữa và Hồ Ngũ Sắc ở cuối cung 2 kênh dài hiện đã đóng cửa 1 tháng do sạt lở, nên giá vé vào cửa giảm từ 150 tệ xuống còn 130 tệ. Thêm phí sử dụng xe EcoBus là 120 tệ nữa. Vậy tổng mỗi người sẽ hết 250 tệ.
Vì đến khá sớm nên tụi mình kịp bắt chuyến Ecobus đầu tiên, xuất phát lúc 7 giờ 30 phút mỗi ngày. Từ cửa sổ xe có thể nhìn thấy rất rõ ngọn núi Chenrezig. Ở Á Đinh có 3 ngọn núi thiêng, tượng trưng cho 3 vị Bồ Tát trong Phật giáo Tây Tạng, lần lượt là Chenrezig cao 6.032m, hiện thân của Quan Âm Bồ Tát ở phía Bắc, Chambayang cao 5.958m, tượng trưng cho Văn Thù Bồ Tát ở phía Nam, và Chenadoche cao 5.958m, hiện thân của Kim Cương Thủ Bồ Tát ở phía Đông. Á Đinh có 2 cung 2 kinh là cung dài và cung ngắn. Mặc dù khá buồn vì hồ Sữa và hồ Ngũ Sắc đã bị đóng cửa, nhưng tụi mình vẫn tiếp tục 2 kinh cung dài trước. Cả 2 cung đều sẽ xuất phát từ Tra Quan Bâng. Cung 2 kinh dài bắt đầu từ Tra Quan Bâng, đi qua thung lũng Trông Cu và hồ nước thần Sâng Suối Mấn, tiếp đến là trang trại Lua Rống và kết thúc tại hồ Cung Ca Chua. Cung đường 2 kinh ngập tràn màu sắc của mùa hè, màu xanh của cỏ cây, màu xanh của bầu trời, màu vàng của nắng và màu trong vắt của suối. Tụi mình còn gặp cả những bạn sóc, bạn chim rất đáng yêu nữa. Đến giờ nghỉ chân để ăn trưa rồi. Tụi mình dừng ở một chòi nghỉ bên đường để nạp năng lượng. 2 kinh ở Á Đinh nhất định phải chuẩn bị đồ ăn mang theo, vì không có nhà hàng hay cửa hàng nào trên đường cả. Một thứ không thể thiếu nữa đó chính là bình oxy cầm tay. Độ cao của Á Đinh trung bình đều trên 3.500m nên không khí rất loãng. Để đảm bảo sức khỏe thì bình oxy khá cần thiết, giá một bình tầm 25 đến 40 tệ tùy dung tích. Trước khi đi tụi mình cũng phải tập thể dục, tập hít thở và uống hoạt huyết dưỡng não trước cả tháng. Đường đấy. Anh đi vào trong kia rồi. Rồi còn đi em lên là cái dây chuyền kia.
Mải mê lang thang quá nên đến tận chiều tụi mình mới tới được trang trại lúa rống. Thế là tụi mình phải tăng tốc để kịp tới hồ Công Ca Chua, rồi quay lại để đón xe điện về lại Tra Quan Bâng để bắt EcoBus trước khi trời tối. May mắn thế nào tụi mình lại bắt gặp một đàn dê núi đang ngậm cỏ. Ôi. Nếu ngại đi bộ hoặc muốn trekking tới hồ Sữa và hồ Ngũ Sắc thì bạn có thể chọn đi xe điện từ Tra Quan Bâng tới trang trại lúa rống luôn, rồi bắt đầu hiking từ đây. Tuy nhiên sẽ phải bỏ qua khá nhiều cảnh đẹp trên đường. Hồ Công Ca Chua nằm trên độ cao 4.200m, từ đây có thể nhìn thấy đỉnh núi Chambayang ở vị trí cực kỳ gần. Quay trở về từ hồ Công Ca Chua, tụi mình vừa suýt soát bắt kịp chuyến xe điện cuối cùng lúc 17 giờ. Giá vé xe điện là 40 tệ cho một chiều. Về tới Tra Quan Bâng, tụi mình bắt xe EcoBus. Điểm đến là làng Á Đinh nằm trong khu bảo tồn. Khách sạn tối nay của tụi mình sẽ nằm ở đây. Vừa tới khách sạn, tụi mình đã được mời một cốc trà nóng. Khách sạn mang đậm chất Tây Tạng truyền thống nên tụi mình cực kỳ thích. Cô chủ khách sạn còn upgrade cho tụi mình lên phòng view núi nữa. Từ đây có thể ngắm trọn view núi Chenrejik luôn. Bữa tối tụi mình chọn ăn tại khách sạn. Vì hơi ngán đồ chung rồi nên tụi mình chỉ gọi một đĩa rau xào nấm và một tô canh cá cay đại bự. Ngày hiking thứ hai của tụi mình thong thả hơn. Cùng hiking ngắn sẽ khám phá tu viện Trung Cu, hồ Trân Châu và kết thúc ở chân núi Chenrejik. Nước suối ở đây đều là nước băng tan, chảy từ trên núi tuyết xuống nên rất trong. Kinh lân bình thường phải xoay bằng tay, mà ở đây lại tự động xoay bằng sức nước. Tu viện Trung Cu nằm ở độ cao 3.880m so với mực nước biển
hiện không còn bất cứ dữ liệu nào về thời gian xây dựng. Tương truyền rằng trước đây, tại vị trí của tu viện Trông Cu, Đức Đạt Lai Lạt Ma thứ 5 đã chỉ định một nhà sư Phật giáo xây dựng một tu viện dành riêng cho vùng đất Thánh Á Đinh. Không ngờ việc này đã làm cho thần núi nổi giận, gieo rắc căn bệnh phong cho tất cả những người dân trong vùng. Nhà sư vì quá thương người dân mà ngày đêm tụng kinh cầu nguyện. Tấm lòng của nhà sư cảm động thần linh, cuối cùng tất cả người dân đều khỏi bệnh. Tuy nhiên, nhà sư đã lâm trọng bệnh và qua đời ngay sau đó. Người dân đã chôn cất ông trong tu viện này và tưởng nhớ ông cho tới tận bây giờ. Sau khoảng 1 tiếng rưỡi hiking, tụi mình cũng tới được hồ Trân Châu. Ngay khi nhìn thấy hồ, tụi mình liền hiểu ngay vì sao hồ lại có tên gọi như vậy. Nước hồ xanh và trong không khác gì màu ngọc Trân Châu cả. Đằng xa chính là ngọn núi Chen Rezik hùng vĩ. Đi men theo bờ hồ, tụi mình tiến gần hơn tới chân núi Chen Rezik. Ngọn núi Chen Rezik thường được ví von giống như một thanh gươm cắt ngang qua bầu trời. Tên gọi trong tiếng Trung của nó là Xiên Nải Rư, là một trong 10 ngọn núi nổi tiếng đẹp và ngoạn mục nhất Trung Quốc. Đây cũng là điểm cuối cùng trong hành trình khám phá Á Đinh của tụi mình. Mọi người đừng quên subscribe kênh để tiếp tục theo dõi những điểm đến tiếp theo tại Trung Quốc của tụi mình nha.